Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 20. Nghĩ thương dân chúng thớt thưa, cũng vì bá tánh không ưa Phật trời. Nói rằng Phật ở xa vời, trời cao giáp giới, Phật thời biết chi. Thanh Long Vlog xin tiếp tập 20. Tận thế và hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật thầy Tây An, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông để xem chuyện 25 tập Tận thế và hội Long Hoa. Tiếp theo tập 20 nói về nước Việt Nam sau này. Như chúng ta đã thấy, tứ thánh viện lý là không thiên cơ, bất lậu, cho nên dùng cách đánh cờ để nối bóng về thời kỳ Hạ Ngương, hay nối úp mở bằng dùng danh từ mà người đời chẳng dễ gì đoán ra. Nhưng rốt cuộc tứ thánh lại lậu thiên cơ như thường. Khi nói về hậu nhật của Việt Nam, phải chăng cần bộc lộ thiên cơ cho người đời thức tỉnh? Tứ thánh cho biết cuộc biến đổi ở Việt Nam trong thời kỳ sau này. Và tiếp bài đánh cờ, Thanh Long xin đọc lại. Ngó dân ta lắm nỗi buồn, trở về non đảnh lập tuồng cờ tiên. Ca kêu các vị đạo tiên, ai mà muốn đánh để tiền năm quan. Có thua xin chớ thở than, sắp cờ ngồi lại năm quan để liền. Nước đỏ nước trắng chớ phiền lộn nhau, đi đầu chốt trắng quá ngon. Bên kia pháo đỏ lòng son cặp kề, chốt trắng ra bị xe nghề. Xe đỏ nghề nghiệp trở về chống ngăn, pháo đỏ tượng trắng đã ăn. Xe nghề tượng chống đón ngăn nước cờ, pháo đầu xuất tướng bơ phờ. Xe đâm ngựa chết hững hờ tướng thua, thiếu tướng bác sĩ làm vua. Cờ ai đánh vậy mà thua uổng tiền. Sở dĩ tứ thánh không chịu nói thẳng về thiên cơ bất lậu. Tiếp với thơ rằng Hạ Ngương mỗi việc mỗi mòn, mòn sông mòn biển lại còn mòn non. Đổi chồng đổi vợ đổi con, đổi non đổi núi đổi hòn hà tiên. Đổi châu đốc đổi Tịnh Biên, Thất Sơn lại đổi qua Liên nhà bàn. Qua liền năm nước chặt đàn, qua lộ Văn Giao máu trào như sông. Đổi nhật đổi nghiệt đổi phong, đổi năm đổi tháng đổi trong ngày giờ. Đổi cha lại đổi nhà thờ, đổi cồn đổi bãi đổi cờ Nam Bang. Trời soi xoay Âu Á bốn phan, nước tràn bờ cõi khó an thời kỳ. Chuyển lưng bỏ bậc biên thùy, ngửa nghiêng trời đất lập kỳ thượng ngương. Khuyên trong anh chị làm ơn, anh ngay ở thật còn hơn làm giàu. Giữ sao cho khỏi máu trào, giữ sao cho được cẩm bào Phật ban. Mặc dầu tứ thánh không nói rõ, những ai có đọc qua những đoạn của ông Ba Thới cho biết điều nhận thấy giữa ông Ba Thới và tứ thánh cũng một nhận định về thời kỳ thượng ngương. Như ông Ba cho biết, khi sấm nổ thì có cuộc biến đổi về địa hình, như núi thì vỡ, cù lao thì sập, còn biển thì nổi đất liền. Và cũng trong lúc ấy, con người thì đê mê bất tỉnh, giữa chồng vợ
khi tỉnh dậy không còn biết nhau. Về những biến động này, Tứ Thánh tóm lược trong những câu: mòn sông, mòn biển, đổi non, đổi núi. Về Lộ giáo chân, ông Ba Thới cho biết: kẻ thị phi niệm Phật đưa đường, qua lộ văn giáo, vô trường huyết lưu. Còn ở đây thì Tứ Thánh có nói: qua liền năm nước chật đàn, qua lộ văn giáo, máu trào như sông. Cũng là một nhận định ông Ba Thới. Ta còn thấy Tứ Thánh cũng nhận có trận hồng thủy, như ông Ba Thới có câu: nước tràn bờ cõi, khó an thời kỳ. Như Tứ Thánh còn mạnh dạn hơn ông Ba Thới về sự bộc lộ hậu vận của nước Việt Nam. Tứ Thánh nói hội Long Ho ngay ở Nam Bang, và có thơ rằng: núi rừng trổ ngọc trổ ngà, Long Ho lại trổ trên tòa thượng ngương. Nam An Bang một lá quế đơn, Nam Châu tự hội thất sơn đông vầy. Và Tứ Thánh lặp lại một lần nữa: ngày sau có 102, thất sơn duy nhất, Như Lai lập trời. Trăng lặng rồi thế mặt trời, gió đời hai ngọn đổi dời cũng không. Ngồi buồn nói chuyện mênh mông, kẻ lành nghe vậy thì mong tới đời. Một lần nữa, lời tiên tri của ông Ba Thới cho biết ngày sau đêm nào cũng có trăng, nay được Tứ Thánh xác nhận. Nhưng đến thời kỳ nào mới có cuộc biến đổi và đời thượng ngương được lập? Tứ Thánh cho biết là mỏng manh lắm rồi. Cũng gần sắp trổ nhà Nam, nay còn phong kiến tứ tam tranh giành. Sắp đời như sợi chỉ mành, treo chuông khó nổi, chuông lành hỡi chuông. Và nó sẽ báo hiệu bằng cuộc nổi loạn của Quân Tần đáng sợ như nhận định của ông Ba Thới. Để rồi cuộc loạn Quân Tần biết cho Tứ Thánh bắt vần hay không? Quân Tần có nghĩa là Campuchia. Và đến khi thì nhân sanh phải chịu nạn đói. Thế như Tứ Thánh khuyên: khôi lang lại với khôi mì, đến khi Tần khởi độ thì khẩu ta. Cứ theo Tứ Thánh thì cuộc biến động vẫn xảy ra ở thị thành trước, rồi sau mới lan tràn tới thôn quê. Châu thành pháo nổ, khói bay, tiếng rền dậy đất họ lay xóm làng. Trời ơi, khó nổi dân nhàn, dở chi thầy Pháp đặt đàn tống ôn. Tống Châu thành lại tống thôn, thuốc Nam rồi lại cũng hường về Nam. Như chịu khốn khổ nhất trong nước Việt Nam có lẽ là Long Châu, Long Xuyên và Châu Đốc. Ghe thuyền kẻ tới người lui, giữ lời niệm Phật dạy, nhủi chui tới rừng. Xử tiêu một cuộc không chừng, Long Châu ướp xác Phật trừng lồi giang. Thay rằng chặt đất ngổn ngang, đầu trôi sóng dập ngổn ngang hai hồ. Mà sở dĩ cũng có cảnh núi xương sông máu như thế là vì con người đời không ưa Phật trời. Nghĩ thương dân chúng thớt thưa, cũng vì bá tánh không ưa Phật trời. Nói rằng Phật ở xa vời, trời cao giáp giới, vậy thời biết chi? Hay có dạ ưa Phật trời nhưng tu không thật tâm,
không thương đến kẻ nghèo đói. Tu sao hay chết như bèo, ngổn ngang giàu sống kẻ nghèo chẳng thương. Rau cùng khắp hết bốn phương, sao không thức dấu hòn lương dòm đời. Ngồi hai tỉnh Long Xuyên và Châu Đốc chịu đại nạn, Tứ Thánh còn cho biết vài nơi khác như Sài Gòn và Gia Định. Sài Gòn, Gia Định ai ngờ, nước đâu mà lại lỡ bờ gốc cây. Như Nam Vang, Nam Vung, nhà gạch, nhà vôi, ngày sau kiếm lại lá ngồi không ra. Như ai cũng biết quyền Tứ Thánh ra đời từ năm 60 năm nay, trong lúc nước Việt Nam còn đặt dưới quyền bị trị. Thế mà đã cho biết về cuộc địa lập sau này. Anh em cứ nghiệm lấy tình hình hôm nay với những câu Tứ Thánh nói đây là có phần nào đúng không? Nói ra nước mắt chan hòa, thương cho anh chị khó mà thoát thân. Tan điền Thượng Hải khó phân, không toàn độc lập nhân dân như bèo. Tại ai cầm lái phân lèo, tìm tân thế giới chịu nghèo lâu năm. Vì đây là lời tiên tri, còn chờ lời đáp của thời gian. Thương công chú cộng trang dầm, vào sanh ra tử lại lầm kế ai. Rồi đây Đức Giáo Chủ Hòa Hảo còn tiên tri nhiều điều rất ứng nghiệm với thời cuộc hơn nữa. Chương thứ 5, tôi xin dừng chương thứ 5 Phật giáo Hòa Hảo và Đức Huỳnh Giáo Chủ. Lý do tiếp với tập này không đủ, và nhân tiện xin viết về nhà bác học Hồ Hữu Tường. Vì nhiều lời văn từ thời bấy giờ nên không tiện viết ra. Xin các bạn nếu có quyển Tận Thế và Hội Long Hoa tìm đọc, hay nếu có cho Thanh Long Vlog sao chép và sao lưu lại để làm những dữ liệu cho hậu thế biết được quyển sách quý Tận Thế và Hội Long Hoa. Số điện thoại của Thanh Long Vlog là 038 44 44 119. Nếu quý vị nào có quyển Tận Thế và Hội Long Hoa. Thứ hai là Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Thanh Long đã đi tìm rất nhiều trên nhà sách nhưng không có nội dung chính như trong hai quyển này. Vì vậy xin quý vị có xin Thanh Long Vlog mượn. Kết thúc video, Thanh Long xin tiếp tập kế tiếp là nói về nhà bác học Hồ Hữu Tường. Ngồi lối giải thuyết sám giảng bằng khoa học địa lý, còn lối giải thuyết bằng phương pháp khoa học của ông Hồ Hữu Tường, một học giả mà Tam Ích đã liệt ngang hàng với Đào Duy Anh, Phan Văn Hùm, Phan Văn Tố, vân vân. Vì lẽ tiện nghi, người chép đã bỏ bớt giải thích trận Đại Hồng Thủy và Thuyên Hỏa. Vâng, vì lẽ tiện nghi thời bấy giờ nên người sao chép đã bỏ bớt. Và bạn nào có quyển Tận Thế và Hội Long Hoa, Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm cho Thanh Long Vlog mượn, và số điện thoại Thanh Long xin đọc lại là 038 44 44 119. Kết thúc video, Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn quý vị sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Xin đa tạ và xin cảm ơn các bạn.